Trời ơi, nhiều lông thế. À, dụng lông như này thì bay tứ lừa hột mèo trong nhà hả? Em ơi, dễ thương. Hai, ok chưa? Thôi cạo đi, cạo cắt đầu moi đi. Bố bảo cắt đầu moi đấy. Bố bảo cắt cho em quả đầu moi. Này, dễ thương ghê á. Con này mà tắm thì thôi rồi. Cái phòng này nó chỉ toàn lông và lông. Mà nó hoang mang. Ờ, vàng hết nước miếng ở đây rồi. Nhìn này. Thank you.
Rồi. Đâu rồi? Gì không? Gì không? Về nha. Con ơi. Con. Đi về kìa.